Đấy cơ đấy. Ốm đứng gì đấy. Mới à? Anh phá chi đầu tiên à? Có anh thua với em cùng nhau với còn chơi mới. Cái này còn nó 3-2. Nó là 3-2. Bây giờ nó thấy là có cần phải tiến xe không? Bây giờ nó ở ngay chỗ này này. Cần nó đã gì thì cần phải tiến tháo ra. Nó phải tháo ra. Nó là buộc đúng. Mày chỉ đánh phá chính này. Có thể đánh được à? Cái là hoàng sắt đặt một con nữa đấy à? Ngon ăn móc xong được đi luôn. Đi thoải mái. Đi lên. Nó là cái vít thế gì ấy? Đổ đinh đổ vít thì đấy nó đúng cái danh lốp luôn. Không rồi đánh lúc này. Vải nó đây. Đây. Địt mẹ cái đinh chưa đến 200 đồng. Rồi. Nè. 100 đồng. Thế sao không Xì đấy. Đấy. không ý là xong bỏ hơi đi, thả hết hơi đi. Rồi. Đấy như vậy. Ok. Anh tôi sẽ ở hơi hoàn quá không? Để in. Mình toàn ở hơi hoàn quá, là anh hoàn thử quá. Ngon quá. Anh nói là anh hoàn hết đấy nè. Xong cứ đừng có gì. Cốp rồi. Qua nhìn thấy đinh không? Cái la răng này nếu mà đủ sang cái lại đốt qua xong hết được. Không rõ nữa, nhưng mà thường cái răng này nó sẽ dần. Một cái tí nào. Đấy, không đóng hai con mình. Nhìn thấy chưa? Thấy rồi. Nó dài có khoảng phân thôi. Dưới em ơi. Cái này nếu mà Má giày chắc vẫn bị tốt. tiền ông đánh rồi. Có mấy chục nghìn mà để nó chọc đến đây. Nếu phải tên danh thôi em ạ. Nhưng mà
mẹ ăn sát cái bao lời sốc vào cột mốc. Khi mà mình nhìn gương bên này là thấy chắc ăn rồi, vào dần là giả dần là sau, thấy khẹt nó phá là đứt rồi. Là sao mà phôi á? Lộn mà trồm xong cảm ngoan quá. Lui đấy. Thích kia anh nhảy luôn cơ. Mà đằng sau nó nóng thế nhỉ? Không tới luôn à? Thế luôn. Bây giờ gãy mẹ nó bên bỏ anh ra nó cho tôi cùi à? Đúng không? Nhưng mà nắng nha, ai gãy phanh nắng. Anh nhảy vo được mà. Thấy bọn nó bơm cồn mà hay bơm xăng mà nó đốt vừa phát vào luôn. Mình không làm quen không chờ đâu. Xe máy này kem. Trên quay video lên nó cái anh rồi. Mười cân 11 cân. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.